大家有没有发现姐弟恋越来越流行了？ Các bạn có nhận thấy xu hướng yêu người nhỏ tuổi hơn đang ngày càng phổ biến không? Chuyện chị em yêu người kém mình 7 đến 10 tuổi giờ đây không còn hiếm gặp nữa. Trước đây, phụ nữ thường tìm kiếm người đàn ông lớn tuổi hơn vì họ tin rằng đàn ông lớn tuổi sẽ biết yêu thương và chăm sóc vợ. Nhưng rồi mọi người nhận ra rằng việc một người đàn ông yêu thương vợ không hề liên quan đến tuổi tác. Điều đáng nói là nhiều đàn ông lớn tuổi vẫn giữ tư duy trọng nam khinh nữ, cho rằng phụ nữ phải hy sinh và tận tụy. Nhưng những chàng trai trẻ thì khác, phần lớn họ không mang những tư duy lạc hậu ấy. Có người cho rằng chị em yêu người trẻ hơn vì chị ấy giàu có, nhưng thực tế không hẳn vậy. Hầu hết các chị trong mối quan hệ chị em không phải là người giàu có thật ra, đâu có nhiều người giàu đến thế. Ngược lại, một số chàng trai trẻ không chỉ có kinh tế vững vàng mà còn rất trung thủy và biết cách tạo bất ngờ lãng mạn, yêu chiều người yêu. Vậy tại sao lại như thế? Đó là vì tư duy của các chàng trai trẻ gần gũi hơn với hình mẫu đàn ông của thời đại mới. Những người đàn ông mang tư duy cũ kỹ thường bị đào thải vì họ không có sự trách nhiệm của đàn ông truyền thống, cũng không có trí tuệ cảm xúc của đàn ông hiện đại. Họ không chịu thay đổi và chẳng biết tự nhìn lại bản thân. Vì vậy, các cô gái ơi, nếu có chàng trai trẻ theo đuổi bạn, đừng để những tư duy phong kiến kìm hãm bạn. Hãy mạnh dạn đón nhận và thử sức, điều đó còn cho thấy bạn rất tuyệt vời. Cố lên nhé! Gần đây, tôi có cơ hội được trò chuyện với một người phụ nữ mà nếu dùng ngôn ngữ của giới trẻ bây giờ, có thể gọi là một người có profile trong mơ. Chị sinh năm 86, là tiến sĩ và hiện đang là giảng viên tại một trường đại học danh tiếng ở Hàng Châu, với mức lương hàng năm lên tới 400.000 nhân dân tệ, khoảng 1,4 tỷ Việt Nam đồng. Suốt những năm tháng tuổi trẻ, chị luôn tâm niệm rằng mình phải thật ưu tú, thật xuất sắc, thì mới xứng đáng với một người đàn ông tương xứng. Mang trong mình niềm tin và sự tự tin phơi phới, chị bước vào thị trường mai mối với một mục tiêu cực kỳ rõ ràng, chị muốn tìm một người đàn ông dưới 40 tuổi. Có nhà riêng tại Hàng Châu, thu nhập trên 400.000 NDT năm, trình độ tối thiểu là thạc sĩ và làm việc trong biên chế ổn định. Không chỉ vậy, gia đình anh ta cũng phải có nền tảng tốt, với bố mẹ là cán bộ hưu trí lương trên 10.000 NDT tháng, còn bản thân anh phải cao trên 1m70, ngoại hình sáng sủa, không hút thuốc, không rượu chè. Một cấu hình như vậy quả thực là đỉnh của chóp, nhưng thực tế đã giáng xuống một cú búa phũ phàng. Sau 3 tháng ròng rã, chị cay đắng nhận ra những người đàn ông như thế hoặc đã kết hôn từ sớm, hoặc con cái đã lớn cả rồi. Là người quyết đoán, chị ngay lập tức điều chỉnh lại tiêu chuẩn của mình một cách thực tế hơn, thu nhập chỉ cần trên 200.000 nhân dân tệ, học vấn chỉ cần đại học, và bố mẹ chỉ cần có lương hưu là được. Lần này thì đủ khiêm tốn rồi chứ, nhưng kết quả vẫn là một con số không. Vấn đề nằm ở chỗ, khi chị hạ yêu cầu, những người đàn ông phù hợp với tiêu chuẩn mới này lại không hề nhắm đến phụ nữ ở độ tuổi của chị, mục tiêu của họ là những cô gái trẻ trung hơn nhiều. Khi ngồi trò chuyện với tôi, gương mặt chị lộ rõ vẻ ấm ức, tủi thân xen lẫn sự bất cam. Chị hỏi tôi, giọng nghẹn ngào, vậy bây giờ, em phải hạ tiêu chuẩn nữa sao? Nếu cuối cùng em chỉ có thể chọn một người đàn ông mà phương diện nào cũng kém hơn mình, vậy thì ý nghĩa của những năm tháng đèn sách khổ luyện, của những nỗ lực không ngừng nghỉ trong công việc của em là gì? Kết hôn để làm gì? Để xóa đói giảm nghèo cho người khác hay để rước thêm bực bội vào thân? Nghe những lời đó, tôi hoàn toàn đồng cảm. Tuy nhiên, tôi đã phải nói với chị sự thật rằng, nếu muốn tham gia cuộc chơi mai mối, chị buộc phải chấp nhận quy tắc của nó. Trong mắt phần lớn đàn ông, sự ưu tú của phụ nữ được định nghĩa bởi 3 yếu tố chính, tuổi tác, nhan sắc và tính cách. Còn những thứ chị vô cùng tự hào, học vị, mức lương, nhà xe, lại không phải là những thứ có sức hấp dẫn trực tiếp. Bởi tiền của chị không phải tiền của họ, và họ lo ngại rằng sự mạnh mẽ, quyết đoán của một người phụ nữ thành công sẽ khiến cuộc sống chung trở nên quá mệt mỏi. Họ thà chọn một cô gái dễ chịu, biết lắng nghe hơn. Tình thế tiến thoái lưỡng nan của chị là vậy, nhìn lên thì những người ưu tú đã bị phân chia hết hoặc chỉ muốn tìm người trẻ đẹp hơn. Nhìn xuống thì chị lại không cam lòng, còn đối phương có thể cũng cảm thấy áp lực và không gánh nổi chị. Vì vậy, tôi đã nói với chị, nếu đã cố gắng điều chỉnh mà vẫn không tìm được, vậy thì hãy buông tha cho chính mình đi chị. Sống một cuộc đời rực rỡ một mình, tại sao lại không phải là một lựa chọn tuyệt vời chứ? Có bao giờ bạn tự hỏi, việc chồng đối xử không tốt với mình có thể là lý do để bạn phản bội hôn nhân không? Tôi xin khẳng định ngay, không, tuyệt đối không. Dù bạn cảm thấy thất vọng hay tuyệt vọng trong cuộc hôn nhân của mình, đó không bao giờ là cái cớ để bạn tìm kiếm tình cảm bên ngoài. Tôi hiểu rằng, khi hôn nhân trở nên lạnh nhạt, khi bạn cảm thấy không còn được yêu thương, sự xuất hiện của một người khác mang đến chút ấm áp có thể khiến bạn rung động. Có những người phụ nữ từng nói với tôi rằng, nếu tôi còn cảm nhận được dù chỉ một chút tình yêu từ chồng, tôi sẽ không bao giờ nghĩ đến chuyện phản bội. Nhưng chính vì tôi đã tích lũy quá nhiều thất vọng, đến mức rơi vào tuyệt vọng, tôi mới để một người đàn ông khác bước vào cuộc đời mình.
Họ nghĩ rằng người đàn ông đó là vị cứu tinh, mang đến hạnh phúc và đáp ứng những giá trị cảm xúc mà họ khao khát. Nhưng tôi phải thẳng thắn cảnh báo, người đàn ông xuất hiện đúng lúc bạn yếu đuối nhất không phải là định mệnh, và thường cũng không phải là bến bờ cuối cùng của bạn. Ngoại tình là một cái bẫy đầy rủi ro. Khi bạn sống trong một cuộc hôn nhân thiếu thốn tình cảm, bạn trở nên dễ bị tổn thương. Chỉ cần một người đàn ông ngoài kia mang đến một chút dịu dàng, một vài lời quan tâm, bạn có thể cảm thấy trái tim mình như được thắp sáng. Sự ấm áp đó đánh thức khao khát được yêu thương trong bạn, thứ mà có lẽ bạn đã thiếu từ lâu. Nhưng hãy tỉnh táo, không ai vô duyên vô cớ bước vào cuộc đời bạn và trở thành vị cứu tinh. Qua nhiều năm tư vấn, tôi đã chứng kiến vô số trường hợp tương tự. Những người đàn ông này thường có mục đích riêng, và không phải lúc nào mục đích đó cũng trong sáng. Có thể họ nhắm đến nhan sắc của bạn, tài sản của bạn, hoặc đơn giản chỉ muốn lợi dụng sự yếu đuối của bạn để thỏa mãn nhu cầu cá nhân. Tình yêu bất ngờ thường không xuất phát từ tình yêu. Đàn ông thường rất thực tế và lý trí, họ làm mọi thứ đều có mục đích. Nếu một người đàn ông đột nhiên xuất hiện, đối xử tốt với bạn khi biết bạn đã có chồng, hãy tự hỏi, anh ta muốn gì? Bạn đã là một người phụ nữ có gia đình, vậy mà vẫn tin vào những lời đường mật và nghĩ đó là tình yêu. Những cảm giác được quan tâm, được thấu hiểu, hay cảm giác như bạn trưởng thành hơn khi ở bên người đó, tất cả chỉ là ảo ảnh. Hầu hết những người đàn ông trong các mối quan hệ ngoài luồng chỉ dừng lại ở việc trò chuyện, nói những lời yêu thương như anh yêu em, anh hiểu em. Họ có thể mời bạn một bữa ăn, tặng một món quà nhỏ rẻ tiền, hay trả tiền khách sạn. Nhưng liệu họ có sẵn sàng đầu tư nhiều hơn thế? Hầu như không. Những người này thường chọn phụ nữ đã có chồng vì họ biết bạn đang không hạnh phúc, và chỉ cần vài lời ngọt ngào là có thể khiến bạn rung động. Hơn nữa, với phụ nữ đã có gia đình, họ không cần chịu trách nhiệm lâu dài, không lo bị ràng buộc, bởi đây là một mối quan hệ không thể công khai. So với việc theo đuổi một cô gái trẻ độc thân, bạn là lựa chọn tiện lợi hơn nhiều, ít đòi hỏi, ít bám víu, và dễ dàng rút lui khi cần. Mọi mối quan hệ đều sẽ có giai đoạn nhạt nhẽo. Dù bạn có rời bỏ cuộc hôn nhân hiện tại để chạy theo một người đàn ông mới, bạn cũng không thể thoát khỏi quy luật tự nhiên của mọi mối quan hệ, từ giai đoạn nồng nhiệt, mới mẻ đến giai đoạn bình lặng, thậm chí nhàm chán. Nếu bạn nghĩ rằng người đàn ông mới này sẽ mang đến một tình yêu vĩnh cửu, như trong một thế giới không tưởng, bạn đang tự đặt mình vào một cái bẫy mới. Hạnh phúc không thể dựa hoàn toàn vào một người đàn ông, dù là chồng bạn hay người tình. Chuyển sự kỳ vọng từ người này sang người khác chỉ là một vòng luẩn quẩn, không bao giờ mang lại sự thỏa mãn lâu dài. Hơn nữa, nếu một người đàn ông biết bạn đã có gia đình mà vẫn cố tình tiếp cận, vẫn muốn phát triển mối quan hệ với bạn, thì người đó không phải là người tử tế. Một người đàn ông chân chính sẽ không cố ý chen vào cuộc hôn nhân của người khác. Sự xuất hiện của họ thường đi kèm với những ý đồ không rõ ràng, và bạn sẽ là người chịu tổn thương nhiều nhất nếu tiếp tục lún sâu. Nếu bạn đang cảm thấy hôn nhân của mình không hạnh phúc, hãy tìm cách cải thiện nó hoặc đối mặt với thực tế một cách thẳng thắn. Ngoại tình không phải là giải pháp, mà là một con đường đầy rủi ro, có thể khiến bạn mất đi nhiều hơn những gì bạn đang tìm kiếm. Đừng để những phút yếu lòng đánh đổi cả lòng tự trọng và tương lai của bạn. Một người phụ nữ tự tin, độc lập và biết trân trọng bản thân sẽ luôn tìm được con đường hạnh phúc, dù là trong hôn nhân hay một cuộc sống độc thân rực rỡ. Tôi muốn gửi một lời khuyên rất thật lòng đến các chị em thực sự muốn sống độc thân. Tận hưởng cuộc sống một mình mà không muốn dính dáng đến bất kỳ ai. Nếu bạn thực sự muốn sống một mình, hãy giữ chuyện mình độc thân như một bí mật. Hãy nhớ lấy điều này, độc thân là một bí mật. Tuyệt đối đừng dễ dàng để người khác biết bạn đang sống một mình. Bởi vì, thật ra ngoài kia có rất nhiều người không hề tin rằng một người phụ nữ có thể vui vẻ sống độc thân một cách tự nguyện. Một khi bạn nói ra rằng mình đang độc thân, họ sẽ ngay lập tức gán cho bạn đủ kiểu lý do. Chắc là vì kén chọn quá nên mới ế. Chắc chẳng có ai thèm để ý nên tự nói là độc thân cho đỡ quê. Chắc mạnh miệng vậy thôi chứ thèm được yêu lắm. Nói chung, trong mắt họ, việc bạn sống một mình chưa bao giờ là vì bạn muốn thế, mà là vì bạn không còn cách nào khác. Vậy nên, nếu bạn thực sự muốn sống bình yên một mình, thì cứ nói với người khác rằng bạn đang yêu. Có người yêu lâu năm, hoặc đã kết hôn rồi, nói sao cũng được, miễn đừng để ai biết bạn đang độc thân thật sự. Ra ngoài đường, nếu ai hỏi, em chưa có chồng à, cứ mạnh dạn trả lời, có rồi, 2 con luồn ấy. Chồng em dạo này đi sớm về muộn, con cái học hành rối bời, em mệt chết luôn. Nói vậy thôi là người ta tắt đài ngay, không còn lý do soi mói hay trèo kéo nữa. Thậm chí, đôi khi người ta còn thương bạn, còn giảm giá cho bạn nữa ấy. Nhất là khi đi du lịch, làm việc ở thành phố lớn, hoặc tiếp xúc với người lạ, tuyệt đối đừng để lộ bạn là phụ nữ độc thân. Một người con gái sống một mình ở nơi xa lạ, nếu người khác biết bạn không có người đàn ông bên cạnh, bạn sẽ trở thành mục tiêu, nguy hiểm là có thật. Thà rằng bạn nói với hàng xóm rằng mình là góa phụ, chồng mất rồi, nhà chồng ruồng bỏ, nên mới một mình lên thành phố kiếm sống,
còn hơn là nói mình không muốn lấy chồng. Bởi vì một khi bạn lộ ra rằng mình đang độc thân, tự do, không ràng buộc, rất nhiều người sẽ mặc định bạn là mảnh đất trống cần lấp đầy. Họ sẽ gán ghép bạn với người này, người kia, sẽ tìm mọi cách để đẩy đàn ông về phía bạn. Dù bạn có muốn hay không, dù bạn có từ chối rõ ràng bao nhiêu lần, thì cái mác phụ nữ độc thân vẫn sẽ khiến người ta cố gán bạn cho một ai đó. Như thể một người phụ nữ chỉ có thể sống trọn vẹn nếu có đàn ông bên cạnh. Cho nên, nếu bạn chọn sống một mình, hãy sống như một bí mật có bảo mật cao cấp. Hãy biết giả ngây, giả dại, giả có chồng khi cần thiết. Và hãy nhớ rằng, tự do không phải là thứ để phô bày, mà là thứ cần được bảo vệ. Các anh em thân mến, muốn biết một người phụ nữ có còn toàn tâm toàn ý với mình không, đôi khi không cần phải tìm kiếm đâu xa. Chính trong không gian riêng tư và thân mật nhất, trên chiếc giường ngủ, những thay đổi tinh vi lại có thể tiết lộ nhiều điều hơn ngàn lời nói. Nếu cô ấy có những biểu hiện bất thường dưới đây, rất có thể lòng trung thủy của cô ấy đã không còn trọn vẹn nữa rồi. Hãy cùng lắng nghe và thử đối chiếu với câu chuyện của chính mình. Đầu tiên, và cũng là dấu hiệu rõ ràng nhất, là sự xa lánh về thể xác. Hơn ai hết, bạn là người hiểu rõ cô ấy của ngày xưa. Khi tình cảm còn nồng nàn, cô ấy dịu dàng như một chú thỏ con, luôn chủ động rúc vào lòng bạn, nũng nịu đòi những nụ hôn. Dù trời có nóng đổ mồ hôi, cô ấy vẫn vui vẻ ôm chặt lấy bạn, chẳng hề bận tâm. Nhưng bây giờ, cô ấy thậm chí còn không buồn giả vờ nữa. Cô ấy nằm quay lưng lại với bạn, tạo ra một khoảng cách lạnh lẽo. Khi bạn muốn lại gần để âu yếm, cô ấy sẽ tìm đủ lý do, em mệt rồi, hôm nay em không khỏe, hay thậm chí gạt tay bạn ra một cách dứt khoát. Miệng có thể nói dối, nhưng cơ thể là thứ thành thật nhất. Sự kháng cự quyết liệt này là một dấu hiệu đáng báo động, bởi rất có thể đã có một người khác mang lại cho cô ấy niềm vui và sự ấm áp, nên trái tim cô ấy đã không còn ở nơi bạn nữa. Tiếp đến, hãy để ý đến bức tường vô hình của sự im lặng. Giờ đi ngủ từng là khoảnh khắc quý giá để hai bạn kết nối, díu dít kể cho nhau nghe mọi chuyện đã xảy ra trong ngày, có khi gọi video đến 2, 3 giờ sáng mà vẫn không hết chuyện. Còn bây giờ, cô ấy chỉ chăm chú vào điện thoại của mình. Bạn nằm trên giường, cô ấy thả ra ghế sofa nằm còn hơn. Cô ấy không còn quan tâm một ngày của bạn đã trôi qua thế nào, và bạn cũng chẳng biết ban ngày cô ấy đã đi đâu, làm gì. Hãy nhớ rằng, sự chia sẻ chính là biểu hiện của tình yêu. Khi cô ấy không còn muốn tâm sự với bạn nữa, rất có thể những lời đó đã được dành cho một người khác rồi. Thứ ba là khoảng cách và những bí mật đáng ngờ trong sinh hoạt. Sự xa cách này không chỉ thể hiện qua việc cô ấy nằm cách xa bạn trên giường. Cô ấy bắt đầu ăn mặc kín cổng cao tường ngay cả khi ở nhà, bắt đầu khóa cửa khi đi tắm. Thêm vào đó, hãy để ý những chi tiết nhỏ nhưng bất thường, trên người cô ấy đột nhiên có mùi thuốc lá lạ, cô ấy vội vã đi tắm ngay khi vừa về đến nhà, hay lén lút dùng một loại nước hoa mới. Thậm chí, nửa đêm bạn chỉ cần trở mình một chút cũng đủ làm cô ấy giật mình thon thót. Tất cả những biểu hiện này cho thấy trong lòng cô ấy đã có người khác, và cô ấy đang cố gắng giữ gìn sự trong sạch cho người đó. Cuối cùng, chiếc điện thoại trở thành một vật bất ly thân đầy bí ẩn. Đây là dấu hiệu rõ ràng nhất. Khi đi ngủ, cô ấy luôn đặt điện thoại úp màn hình xuống và để ở phía mình. Bạn chỉ cần đến gần, cô ấy sẽ lập tức khóa màn hình. Nửa đêm, màn hình chợt sáng lên vì tin nhắn, cô ấy sẽ vờ dụi mắt và lẩm bẩm đó là tin nhắn rác. Chiếc điện thoại từng vứt lung tung giờ đây được mang theo cả lúc đi tắm hay đi vệ sinh. Sự căng thẳng và cảnh giác tột độ này không phải để phòng bạn, mà rõ ràng là cô ấy đang sợ mọi chuyện bị bại lộ. Vậy, bạn nên làm gì? Nếu người phụ nữ của bạn chỉ có 1-2 dấu hiệu, dù chưa thể kết luận, nhưng bạn chắc chắn cần phải để tâm hơn. Nhưng nếu cô ấy có đủ cả 4 dấu hiệu, hãy khoan làm ầm lên hay đối chất ngay lập tức. Đôi khi, im lặng không phải là hèn nhát, mà là để cho chính mình một khoảng lặng để suy nghĩ thật kỹ xem mối quan hệ này còn có thể cứu vãn được nữa hay không. Tất nhiên, niềm tin là nền tảng, nhưng nếu cô ấy đã thật sự thay lòng, việc tra hỏi cũng trở nên vô ích. Hãy quan sát kỹ, và nếu cần, hãy chọn thời điểm thích hợp để trò chuyện thẳng thắn, thay vì tự mình suy diễn trong đau khổ. Các chị em ơi, nếu bạn là một cô gái xuất thân từ gia đình khá giả, có điều kiện kinh tế tốt, tôi khuyên bạn cần thật tỉnh táo khi yêu. Những cô gái như vậy thường dễ bị cuốn vào những lời ngọt ngào, sự quan tâm thái quá từ những chàng trai có hoàn cảnh kém hơn. Tin tôi đi, điều này có thể khiến bạn chịu thiệt thòi lớn nếu không cẩn thận. Gần đây, tôi đã tư vấn cho 2 cô gái có gia đình giàu có, sở hữu tài sản hàng chục triệu tệ, hàng trăm tỷ Việt Nam đồng. Trong khi gia đình bạn trai của họ chỉ có tài sản bằng 1/5, thậm chí 1/10 của họ. Những chàng trai này tỏ ra rất chiều chuộng, luôn sẵn sàng cung cấp giá trị cảm xúc, những lời yêu thương, sự thấu hiểu và sự bao dung gần như vô hạn. Một trong 2 cô gái, chỉ sau chưa đầy 1 tháng hẹn hò, đã dẫn bạn trai về ngôi biệt thự sang trọng của gia đình mình.
Cô ấy còn tự hào khoe rằng anh ta rất bình tĩnh khi thấy sự giàu có của nhà cô. Thật sự, tôi không biết phải nói gì với sự ngây thơ này. Hãy thẳng thắn, đàn ông thường rất lý trí, thậm chí lý trí hơn phụ nữ rất nhiều. Chúng ta thường nghe rằng phụ nữ thực dụng, thích tiền, nhưng thực ra, đàn ông còn thực tế hơn. Khi một chàng trai đến từ hoàn cảnh khó khăn, không có khả năng tự lập ở những thành phố lớn, bỗng nhiên đối xử với bạn quá tốt, luôn chiều chuộng và nhẫn nhịn bạn, bạn có nghĩ anh ta thật sự yêu bạn vì con người bạn, hay anh ta đang nhắm đến điều kiện kinh tế của gia đình bạn? Hãy dùng lý trí để suy nghĩ, nếu một người chỉ có vài đồng trong túi, đến việc mua một lon nước ngọt cũng khó khăn, tại sao anh ta lại dành hết tâm sức để lấy lòng một cô gái có gia cảnh vượt trội? Rất có thể, anh ta đang nhìn vào nguồn lực của gia đình bạn, thứ có thể giúp anh ta đổi đời. Tôi không nói tất cả các chàng trai đều như vậy, nhưng thực tế, tôi đã thấy quá nhiều trường hợp tương tự. Một cô gái giàu có, tính cách có phần kiêu kỳ, hay đỏng đảnh, yêu một chàng trai nghèo khó nhưng ngọt ngào. Ban đầu, anh ta yêu chiều cô, chịu đựng mọi tính xấu của cô, khiến cô tin rằng mình đã tìm được tình yêu đích thực. Nhưng khi nhờ sự hỗ trợ từ gia đình cô, anh ta vươn lên, có sự nghiệp ổn định, điều gì sẽ xảy ra? Nếu cô vẫn giữ thái độ tiểu thư, ngang ngược, khả năng cao anh ta sẽ rời bỏ cô để tìm người khác dễ chịu hơn. Những câu chuyện như tôi không chê anh ấy nghèo, anh ấy từng yêu tôi rất nhiều, rồi cuối cùng kết thúc bằng việc bị lừa dối hay ly hôn, không hề hiếm. Tôi từng tư vấn cho cả nam và nữ, và tôi luôn công tâm với khách hàng của mình. Khi làm việc với các chàng trai, tôi cũng khuyến khích họ tìm những cô gái có điều kiện tốt hơn để cải thiện cuộc sống. Vì thực tế, trong bối cảnh kinh tế khó khăn, việc vươn lên bằng chính sức mình ở các thành phố lớn không hề dễ dàng. Nhưng khi tư vấn cho các cô gái, tôi phải cảnh báo, nếu bạn gặp một chàng trai sẵn sàng nhẫn nhịn mọi thứ, luôn cung cấp giá trị cảm xúc mà không màng đến khoảng cách giàu nghèo, hãy cẩn thận. Một người đàn ông có lòng tự trọng, nếu cảm thấy gia cảnh của bạn vượt quá xa so với mình, thường sẽ e ngại và không muốn leo cao. Họ có thể từ chối tình cảm vì không muốn mang tiếng dựa dẫm hoặc không muốn chịu đựng sự kiểm soát từ bạn. Tuy nhiên, nếu một chàng trai chấp nhận yêu bạn dù gia cảnh chênh lệch quá lớn, bạn cần tự hỏi, anh ta đang nhẫn nhịn vì điều gì? Nếu anh ta quá bao dung với tính cách khó chiều của bạn, có thể đó không phải tình yêu mà là một sự tính toán. Đừng để cảm xúc che mờ lý trí, khiến bạn tin rằng anh ta khác biệt hay thật lòng. Đàn ông, khi đã thành công nhờ sự hỗ trợ của bạn, thường sẽ thay đổi. Thống kê cho thấy, phụ nữ ở tuổi 30 đến 40 ít khi rời bỏ chồng, nhưng đàn ông ở độ tuổi này, khi đã đạt được thành công, lại rất dễ thay đổi bạn đời. Lời khuyên của tôi là, nếu gia đình bạn trai có tài sản trên 5 triệu tệ, khoảng 17 tỷ Việt Nam đồng, và anh ta có năng lực cá nhân tốt, ngoại hình ổn, thì mối quan hệ của bạn có thể ít rủi ro hơn. Ở mức này, dù có chia tay, anh ta vẫn có cuộc sống ổn định, nên động cơ của anh ta ít có khả năng là vì tiền. Nhưng nếu gia đình anh ta chỉ có vài trăm nghìn hoặc dưới 1 triệu tệ, trong khi gia đình bạn giàu gấp 5 đến 10 lần, bạn cần đặc biệt cẩn thận. Đừng để những lời yêu thương hay sự quan tâm nhất thời khiến bạn mù quáng. Nếu bạn vẫn muốn tận hưởng giá trị cảm xúc mà anh ta mang lại, hãy sẵn sàng trả giá cho điều đó, không có gì là miễn phí. Tôi không nói rằng bạn không thể yêu một người có hoàn cảnh kém hơn, hay bạn phải từ bỏ giấc mơ tình yêu. Nhưng hãy tỉnh táo, cân nhắc kỹ lưỡng, và đừng để những lời ngọt ngào đánh lừa bạn. Nếu bạn bè, gia đình, hay bố mẹ đã khuyên bạn mà bạn vẫn muốn tiếp tục, đó là lựa chọn của bạn. Nhưng hãy nhớ, trong một thế giới mà chênh lệch giàu nghèo ngày càng lớn, tình yêu đôi khi cũng là một cách để người ta thay đổi số phận. Nếu bạn muốn làm nữ Bồ Tát giúp đỡ người khác, đó là quyền của bạn, nhưng hãy đảm bảo bạn không phải là người chịu tổn thương cuối cùng. Các chị em, hãy giữ vững lý trí và bảo vệ trái tim mình nhé. Đừng nói là đàn ông không bị xúc phạm, các anh em cũng bị gọi đủ kiểu, nào là ế lâu năm, đồ trai già, độc thân vô dụng, chẳng phải suốt ngày vẫn bị miệt thị đó sao? Mấy người lên tiếng bảo vệ nữ quyền mà, đã bao giờ nghĩ đến chuyện đàn ông cũng cần được tôn trọng chưa? Tôi nói thẳng nhé, tôn trọng là chuyện hai chiều. Khi phụ nữ công khai miệt thị đàn ông, gọi người ta là đàn ông rẻ tiền, ế chỏng gọng, thì sao lại không nghĩ tới chuyện người ta cũng sẽ phản kích lại bằng những từ ngữ cay nghiệt? Nếu chính bạn đã không tôn trọng người khác, thì lấy tư cách gì đòi hỏi người khác phải tôn trọng bạn? Hãy nhìn lại thời kỳ những năm 80, phụ nữ lúc đó thực sự gánh vác được nửa bầu trời, làm việc chăm chỉ, độc lập, cống hiến, nên họ đáng được tôn trọng. Còn bây giờ thì sao? Nhiều người phụ nữ ngày nay chỉ biết ngủ nướng đến trưa, suốt ngày ngồi mơ mộng lấy chồng đại gia, chờ soái ca tới rước đi như cổ tích. Mơ mộng thì bao giờ mới tỉnh, đến 40 tuổi vẫn còn chờ đợi hoàng tử à? Tôi không nói tất cả, nhưng có một bộ phận phụ nữ, gọi thẳng ra là công chúa ảo tưởng, suốt ngày đòi hỏi đàn ông phải thế này thế kia, trong khi bản thân chẳng có gì ngoài cái mác tôi là phụ nữ. Xin lỗi, bạn là phụ nữ thì cha mẹ bạn nợ bạn, chứ người ngoài đâu có ai nợ gì bạn.
Bạn không yêu khi còn học đại học, ra trường rồi vẫn chưa tìm được người phù hợp. Bước vào xã hội cũng không biết xây dựng quan hệ, rồi lại đổ thừa tại không có ai hiểu mình, không có ai yêu mình thật lòng. Trong khi yêu đương 2-3 người rồi vẫn thấy không vừa ý, thì lỗi là ở đâu? Nhiều người còn đòi đàn ông phải chu cấp tài chính, phải mời đi ăn, phải tặng quà. Ủa, người ta không yêu bạn thì sao phải chi tiền cho bạn? Đường phố thiếu gì người nghèo, người ta có trách nhiệm gì phải giúp từng người một. Vậy tại sao lại có người nghĩ bản thân mình xứng đáng được ưu đãi hơn người khác chỉ vì là phụ nữ? Tóm lại, tôn trọng không phải là điều bạn có thể ép người khác phải trao cho mình nếu bạn không làm gì để xứng đáng với sự tôn trọng đó. Không ai nợ ai cả, là phụ nữ không có nghĩa là cả xã hội phải nuông chiều bạn. Muốn được yêu thương, trước hết hãy học cách sống có trách nhiệm với bản thân và tôn trọng cả người đối diện. Vậy là chúng ta đã cùng lạc lạc đi qua bao nhiêu câu chuyện, từ tình chị em, nỗi lòng của người phụ nữ ưu tú, đến những góc khuất trong hôn nhân và cả những lời phản kháng đầy phẫn nộ. Mỗi câu chuyện là một mảnh ghép, phác họa nên một bức tranh phức tạp và đôi khi đầy tàn nhẫn của tình yêu và các mối quan hệ. Nếu có một bài học lớn nhất mà lạc lạc muốn chúng ta cùng suy ngẫm, thì đó chính là sự thật về giá trị của bản thân và cái giá của sự ngây thơ. Dường như trong tình yêu luôn tồn tại những quy tắc ngầm, những cuộc trao đổi vô hình mà chúng ta, dù ngô nghê đến mấy, cũng không thể phớt lờ. Chúng ta có thể khao khát một người che chở, nhưng lại quên mất rằng sự tự lập mới là chiếc áo giáp vững chắc nhất. Chúng ta có thể mải mê tìm kiếm giá trị cảm xúc từ người khác, mà không nhận ra rằng cái giá phải trả đôi khi chính là sự tự tôn và tương lai của mình. Và có lẽ, điều quan trọng không kém, đó là sự tôn trọng phải là con đường hai chiều. Dù là đàn ông hay phụ nữ, chúng ta đều có những tổn thương, những kỳ vọng và những nỗi sợ riêng. Trước khi đòi hỏi người khác phải thấu hiểu mình, có lẽ chúng ta nên học cách nhìn nhận họ như một con người trọn vẹn, chứ không phải một phương án để giải quyết vấn đề của bản thân. Cuối cùng, dù bạn đang độc thân, đang yêu hay đang lạc lối trong chính cuộc hôn nhân của mình, hãy nhớ rằng hạnh phúc không phải là một điểm đến mà người khác có thể mang cho ta. Nó là một con đường mà tự ta phải xây dựng. Nền móng vững chắc nhất của con đường đó chính là sự thấu hiểu chính mình, biết rõ giá trị của bản thân và dũng cảm đưa ra những lựa chọn, dù đôi khi nó đồng nghĩa với việc phải bước đi một mình. Đừng để sự ngu nghê biến thành sự khờ dại, hãy biến nó thành lòng bao dung để nhìn thấu sự đời, nhưng vẫn giữ cho mình một trái tim chân thành. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Mình là Lạc Lạc Ngu Nghê. Hẹn gặp lại các bạn kỳ sau.